địch rồi, vô địch rồi. Bây giờ đi bạn ơi. Hello, xin chào quý cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay là Chủ nhật ngày 5 tháng 1 năm 2025 nha. Nick đang có mặt ở khu vực chợ lớn. Bên kia là chợ Bình Tây thôi. Hôm nay thì có trận chung kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan, đá bên sân Thái Lan. Mà hôm nay nếu mà đội tuyển Việt Nam mà thắng nữa là sẽ vô địch trong giải Asian Cup lần này năm 2025 nha. Cho nên là Sài Gòn tối hôm nay sẽ rất là bùng nổ, rất là đông người tập trung bên kia để xem trận bóng đá của buổi tối ngày hôm nay nè. Nick cũng đang rất là hào hứng muốn xem và chờ đợi kết quả của trận đấu ngày hôm nay như thế nào. Nếu mà Việt Nam thực sự là vô địch rồi thì sẽ là đi bảo để quay chia sẻ luôn cho quý bác anh chị và bạn cùng xem nha. Bây giờ thì mời quý cô bác anh chị và các bạn cùng theo dõi video clip của ngày hôm nay. Rất là đông người đứng ở góc này để xem. Nói chung là cổ vũ là chính. Còn bên kia đường bên kia trước chợ Bình Tây đây là một cái màn hình trực tiếp rất là hào hứng luôn nè. TV đầu đích lại nhau để hai bên đều có thể xem được. Mọi người đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Cờ rồi nón rồi nhiều thứ lắm, kèn rồi băng đô. Vấn đề quá lớn mà chúng tôi rất yêu Xuân Son và cũng rất lo cho cậu ấy. Cú đá phạt góc.
rồi, kết thúc trận đấu. Việt Nam vô địch rồi, bây giờ đi bạn ơi. Mọi người đang rất là háo hức rồi. Yeah. À đi con. Quá vui rồi, bây giờ mọi người đi bão rồi. Mấy cái đèn cho Tết ta nè, nó lung linh luôn nha. Hồi Tết hồi Giáng sinh nó cũng có đưa mẹ đi ra đây mua. Hôm nay là ngày rất là vui, mọi người sẽ chắc là bán tới sáng luôn quá. Bây giờ bán cờ dọc đường đây nè, còn mới mọi người chưa ra đường, tí nữa là đây luôn. Rồi ngang Hải Thường Lãng Ông là mấy cái tiệm bán đồ quá trời. Nếu có quay review chỗ chị Ngọc Tuyền. Dừng đèn xanh đèn đỏ cũng náo nhiệt. Rồi mấy tiệm bán đồ trang trí cũng hòa theo không khí. Nhân viên trong đứng hỏi
nhỏ đi. Rồi, hai vợ chồng hai đứa nhỏ luôn. Rồi gần tới khu vực trung tâm Sài Gòn, quá trời quá đất luôn rồi. Ở giữa đường thì bão, bên trong đường thì mấy cờ khói can, cái thao móp mà. Wow, đứng trên xe luôn kìa, đó kìa. Gần khu Bùi Viện nên là khách Tây ở đây ra rất là nhiều, cổ vũ. Quá trời náo nhiệt. Nếu là lai đi thẳng về bên trung tâm quận nhất, còn hướng đi ngược lại thì trống trải. Là ký túc xá Đại học Kinh tế nằm ở đường Trần Hưng Đạo.
Trời ơi, náo gì. Vô được không khí tràn ngập khắp cả thành phố, mà nó nghĩ là không chỉ ở Sài Gòn đâu mà tất cả các tỉnh thành ở khắp cả Việt Nam đều náo nhiệt như thế này và sẽ rất là vui. Hôm nay là sẽ một đêm không ngủ bão đến khắp nơi ở Việt Nam luôn. Bây giờ tới đây là hết đi nổi rồi, vì chạy với từng chút á không đi nổi nữa, cho nên là đành đứng ở đây mà xem và cổ vũ cùng với mọi người thôi. Và đồng thời thì video clip của ngày hôm nay đến đây thì thôi phải tạm dừng rồi, không thể nào quay dài hơn được nữa bởi vì còn bão cùng với mọi người nữa. Rồi chúc quý các bác chị và các bạn